Vào ngày sinh nhật, tôi gọi điện cho chồng vị tổng tài bá đạo, nhưng chồng tổng tài không những không nghe máy, mà còn rất lâu sau mới nhắn lại một câu, anh đang bận. Nhưng tôi rõ ràng, tận mắt nhìn thấy anh ấy đang đưa con gái và Bạch Nguyệt Quang đi ăn tối. Cứ như thể ba người họ mới là một gia đình thật sự, tôi không làm phiền họ, chỉ để lại đơn ly hôn, rồi lập tức lên máy bay trở về nước trong đêm. Tối hôm đó, khoảng hơn 10 giờ, Phong Bảo cùng con gái trở về nhà, trời mát nhẹ. Rồi bước xuống xe, vì mẹ ở nhà, nó không muốn về nhà. Ngẩng đầu nhìn. Ngày mai chúng ta ra biển chơi đi. Mẹ cũng phải đi theo thì sao? Khi gió ngừng, anh ấy sẽ không đi. Kết hôn với anh ấy 7 năm, hắn biết chỉ cần hắn có thái độ, tôi sẽ không dám không chịu. Giọng điệu này khiến tôi cũng hơi sợ. Đang tiếp tục đi vào. Ngay khi vào nhà, người bảo mẫu đưa phong bì. Phu nhân yêu cầu tôi đưa phong bì này cho chị về nước vào buổi trưa. Tay cầm phong bì chặt lại. Anh không biết vì sao tôi lại đột ngột về nước, nhưng anh cũng không quan tâm, thậm chí không để trong lòng. Phong Uyển Nhi thì nhíu mày, lo lắng, con còn chưa làm xong quà tặng cho gì. Con còn muốn mẹ giúp hoàn thành nữa. Phong Bảo không nói gì thêm, dẫn con gái lên lầu. Rồi về phòng, lại định mở thư. Đột nhiên điện thoại đổ chuông, Linh Tây gọi đến, không biết cô ấy nói gì. Phong Bảo đặt phong bì xuống, vội vã ra ngoài, quay người liền vội vàng ra cửa. Sáng hôm sau, người giúp việc lên dọn dẹp, thấy phong bì rơi trên sàn nhà, liền tiện tay đặt vào ngăn kéo đầu giường. Trong khi đó, tôi đã về lại nhà của họ trong nước, chỉ lấy vài bộ quần áo thường mặc và một số sách chuyên ngành, rồi kéo vali rời đi, không ngoảnh mặt nhìn lại. Nơi 7 năm, trước khi kết hôn, hắn từng mua một căn nhà gần công ty, chỉ cần dọn dẹp sơ qua là có thể ở. Sau khi kết hôn, Phong Bảo đều cho tôi một khoản tiền tiêu vặt, nhưng phần lớn số tiền này đều chi cho gia đình. May mắn là trong hơn 1 năm qua, con gái và Phong Bảo đều ra nước ngoài, vì thế cơ hội mua sắm cũng ít, thiếu rất nhiều. Hiện tại, trong tài khoản ngân hàng của tôi còn hơn 30 triệu. Dọn dẹp xong mọi thứ, tôi mệt mỏi nằm xuống giường và ngủ thiếp đi. Nhưng nửa đêm bị đánh thức bởi tiếng chuông báo thức chói tai, hóa ra là báo thức đã cài từ trước. Báo thức đặt lúc 1 giờ sáng, tương ứng với 7 giờ sáng tại nơi con gái sống, thường là thời điểm họ dùng bữa sáng. Vậy nên tôi luôn gọi điện cho con vào giờ này. Lúc đầu con gái tôi mới ra nước ngoài không quen, ngày nào cũng trò chuyện với tôi rất nhiều, nhưng theo thời gian, con bé dần trở nên hờ hững và thiếu kiên nhẫn. Vì vậy, đồng hồ chuông báo thức này đã không còn cần thiết nữa. Sau đó, không do dự, tắt báo thức, tiếp tục đi ngủ. Cùng lúc đó, Phong Bảo cũng để ý rằng tôi nhưng anh ấy cũng không quan tâm. Ăn sáng xong liền lên lầu đi thay quần áo. Phong Uyển Nhi thì cảm thấy phiền phức, để tránh phải trò chuyện qua điện thoại, cô bé liền vội vàng cầm cặp chạy ra ngoài. Người giúp việc thấy vậy liền chạy theo. Bây giờ còn sớm, lát nữa ra ngoài cũng kịp. Nhưng Phong Uyển Nhi không dừng lại, vui vẻ chạy lên xe. Trong khi đó, sau khi ngủ dậy, tôi đến tập đoàn Phong Thị, nơi tôi từng làm việc. Năm xưa vì anh, tôi mới gia nhập tập đoàn này. Bây giờ nếu ly hôn, không có lý do gì để ở lại. Giang Chiết là một trong những thư ký thân cận của Phong Bảo. Thấy đơn xin nghỉ việc của tôi, anh vô cùng bất ngờ. Anh là người duy nhất trong công ty biết mối quan hệ giữa chúng tôi. Khi tôi mới vào làm, anh ấy còn lo sợ, nhưng tôi làm việc khá tốt. Kết quả lại ngoài dự đoán của anh ấy. Mộc Thu làm việc rất xuất sắc, vài năm sau đã trở thành trưởng nhóm thư ký. Tình cảm của tôi dành cho Phong Bảo, anh luôn nhìn thấy rõ. Giang Chiết chưa từng nghĩ tôi sẽ từ chức. Có lẽ giữa họ đã xảy ra chuyện gì đó, hoặc Phong Bảo đã yêu cầu cô rời đi. Dù cảm thấy tiếc nuối, nhưng Giang Chiết vẫn giữ tác phong chuyên nghiệp. Đơn xin nghỉ việc của cô tôi đã nhận. Tôi sẽ nhanh chóng sắp xếp người thay thế vị trí của cô. Tôi gật đầu, quay lại bàn làm việc. Giang Chiết bận rộn xử lý công việc trên hệ thống. Anh báo cáo tình hình cho Phong Bảo. Khi gần kết thúc báo cáo, anh định nhắc đến chuyện tôi xin nghỉ việc, nhưng chợt nhớ lời Phong Bảo dặn trước đây, chuyện của Mộc Thu ở công ty cứ xử lý theo quy định, không cần báo cáo đặc biệt cho tôi. Giang Chiết do dự, không nói thêm gì. Phong Bảo nhíu mày, còn chuyện gì nữa? Giang Chiết giật mình, vội vàng nói, không có gì. Anh nghĩ chắc Phong Bảo đã ép Mộc Thu nghỉ việc, nhưng nếu Phong Bảo không chủ động nhắc đến, thì cứ xử lý theo quy định công ty như trước, như vậy là đủ, không cần báo cáo thêm. Sau giờ tan làm buổi tối, tôi ra chợ mua một ít rau củ và vài chậu cây xanh về nhà. Sau bữa tối, tôi lên mạng xem thông tin triển lãm công nghệ, xem xong liền gọi một cuộc điện thoại. Giữ cho tôi một vé tham dự triển lãm. Đầu dây bên kia giọng khá lạnh lùng, cô chắc chứ 2 lần trước cũng nhờ giữ vé, nhưng chẳng lần nào cô đến cả. Vé quý thế mà lãng phí, nếu lần này tôi không đi, sau này tôi sẽ không nhờ nữa. Đối phương không nói gì thêm, chỉ lạnh lùng cúp máy. Nhưng tôi biết đó là dấu hiệu đồng ý. Thật ra tôi không nói rõ rằng tôi muốn quay lại công ty. Với tư cách là đối tác, tôi đã rời khỏi công ty khi công ty mới khởi nghiệp để kết hôn và sinh con. Bây giờ quay lại, tôi lo không theo kịp tiến độ hiện tại. Vì vậy, tôi muốn tìm hiểu xem có thể thích ứng lại được không. Những ngày tiếp theo, tôi đi làm đúng giờ, không chủ động liên lạc với con gái và Phong Bảo. Tất nhiên họ cũng không liên lạc với tôi. Ở nước ngoài, Phong Uyển Nhi sáng nào cũng gọi điện cho Linh Tây. Hôm nay cũng vậy, vừa nói chuyện được thì bỗng nhiên bật khóc. Hiện tại, mỗi sáng Phong Uyển Nhi đều gọi điện cho Linh Tây. Hôm nay, cuộc trò chuyện chưa được bao lâu thì cô bé đã bật khóc bởi vì Linh Tây sắp về nước. Nói chuyện xong với Linh Tây, Phong Uyển Nhi lập tức gọi điện cho Phong Bảo.
Bố biết chuyện này chứ? Trong văn phòng, Phong Bảo lật xem tài liệu, bố biết. Phong Uyển Nhi ôm chặt thú bông, khóc nức nở. Tại sao bố không nói với con không muốn xa dì Tây. Con cũng không muốn học ở đây nữa, con muốn về nước. Phong Bảo nhẹ giọng, đợi đến khi kết thúc kỳ nghỉ. Chúng ta sẽ về nước vào tuần tới. Phong Uyển Nhi vui mừng nhảy lên khỏi giường. Thật sao? Vậy tại sao dì Tây không nói với con? Bởi vì chuyện này vẫn chưa rõ ràng. Phong Uyển Nhi phấn khích không thôi. Bố ơi, bố đừng nói cho dì Tây biết trước nhé. Con muốn khi về nước sẽ tạo bất ngờ cho dì. Cúp máy xong, Phong Uyển Nhi vẫn cực kỳ vui vẻ, nhưng rồi bất chợt nghĩ đến tôi. Mấy ngày nay mẹ không gọi điện cho cô bé, nên cô bé cảm thấy rất thoải mái, nhưng đã nhiều ngày trôi qua, cô bé lại bất chợt nhớ mẹ. Nghĩ vậy, cô bé không kìm được mà gọi điện, nhưng vừa bấm số, cô bé lại sực nhớ ra, sau khi về nước, mẹ và dì Tây đều ở đó, lúc đó sẽ không thể gặp dì Tây bất cứ lúc nào nữa. Nghĩ đến đây, tâm trạng cô bé bỗng trở nên buồn bã. Lúc này tại trong nước, là giữa đêm, Mộc Thu bị đánh thức bởi cuộc gọi từ Phong Uyển Nhi. Vừa định bắt máy, thì bên kia đã tức giận tắt máy. Dù đã từ bỏ quyền nuôi dưỡng Phong Uyển Nhi, nhưng dù sao cũng là con gái ruột của cô. Mộc Thu lo lắng rằng có chuyện gì đã xảy ra, vì vậy cô gọi lại cho Phong Uyển Nhi, nhưng Phong Uyển Nhi thấy số của Mộc Thu hiện lên, lại không muốn nghe máy. Điều này càng khiến tôi lo lắng. Tôi lập tức gọi đến điện thoại cố định của biệt thự, người giúp việc nhanh chóng bắt máy. Vội giải thích, tiểu thư đang ở trong phòng. Lúc này tôi mới thở phào nhẹ nhõm, nhưng vì bị đánh thức đột ngột, tôi trằn trọc mãi không ngủ lại được. Vào ngày về nước, Phong Bảo bỏ tài liệu cuối cùng vào cặp công văn, rồi quay người xuống lầu, chuẩn bị xong chưa xuất phát. Còn chiếc phong bì chứa đơn ly hôn. Từ hôm đó đến giờ, anh hoàn toàn quên mất. Ở một nơi khác, tôi đang bước đi vô định trong khuôn viên trường đại học. Bỗng một giọng nói quen thuộc gọi tôi lại, nhìn lại, là Nhạc Mạc Huân đang mỉm cười. Dạo này thế nào rồi? Cũng ổn, chỉ là chuẩn bị ly hôn thôi. Nhạc Mạc Huân bất ngờ trước câu trả lời của tôi. Xin lỗi, tôi không biết. Vậy tiếp theo cậu định làm gì? Có muốn quay lại công ty không? Tôi hơi do dự. Tôi cũng đang nghĩ đến điều đó. Nhạc Mạc Huân không rõ nỗi lo của tôi là gì, nhưng rất chân thành nói, công ty cũng là của cậu mà, tôi hy vọng cậu sẽ quay lại điều hành. Nhìn thấy sự nghiêm túc trong mắt anh, tôi cảm thấy khó xử. Không phải tôi không muốn, mà vì ngành này phát triển quá nhanh. Tôi đã rời xa lĩnh vực này 6 năm, bây giờ quay lại, sợ rằng khó theo kịp xu hướng. Nhạc Mạc Huân như nhận ra điều này, nhưng không nói thẳng ra, chỉ nhẹ nhàng khích lệ, bị tụt lại một chút cũng không sao. Cậu có năng lực và thiên phú mà không phải ai cũng có được. Chỉ cần cậu còn muốn theo đuổi lĩnh vực này, bắt đầu lại từ bây giờ vẫn kịp. Đừng quên, cậu là học trò khiến các giáo viên hài lòng nhất. Nghe đến đây, tôi mới mỉm cười. Nghe xong lời khích lệ, tôi cuối cùng cũng mỉm cười, hít một hơi thật sâu rồi gật đầu. Được thôi, tôi sẽ cố gắng quay lại công ty, nhưng công việc hiện tại vẫn cần bàn giao. Có lẽ phải mất một thời gian. Nhạc Mạc Huân vui mừng đồng ý ngay. Phải biết rằng, năm xưa Mộc Thu là người đặc biệt xuất sắc, chưa đầy 18 tuổi đã tốt nghiệp đại học hàng đầu trong nước. Chính cô đã dẫn dắt công ty từ những ngày đầu thành lập và nhanh chóng giành được một số bằng sáng chế quan trọng. Chỉ cần cô quay lại, chờ thêm một thời gian cũng chẳng sao. Hai người nói chuyện thêm một lúc rồi rời đi. Khoảng hơn 12 giờ đêm hôm đó, Phong Bảo và Phong Uyển Nhi trở về căn nhà ở trong nước. Phong Bảo bế Phong Uyển Nhi đã ngủ say vào phòng cô bé, rồi quay về khu nhà chính, chỉ để nhận ra rằng trong nhà không có ai. Tháo cả vạt lỏng ra, anh hỏi quả: "Phu nhân đâu rồi?" "Phu nhân đi công tác rồi ạ, nửa tháng trước, khi tôi thu dọn đồ đạc rời đi, anh không có ở nhà." Nghe người giúp việc khác nói lại, tôi ấy kéo vali ra khỏi biệt thự, họ nghĩ cô đi công tác. Phong Bảo gật đầu, không hỏi thêm gì nữa. Sáng hôm sau, Phong Bảo đến công ty thì chạm mặt tôi. Thấy anh, tôi khựng lại. Phong Bảo cũng hơi ngạc nhiên, nghĩ rằng tôi vừa đi công tác về nên không để ý, lạnh lùng lướt qua cô, bước vào trong công ty. Nếu là trước đây, biết anh về nước, tôi sẽ rất vui mừng. Nhưng bây giờ cô chỉ bình thản nhìn theo bóng lưng anh. Anh đã về rồi, vậy thì chuyện ly hôn hẳn sẽ sớm được đưa ra bàn bạc thôi. Nghĩ vậy, tôi cũng không bận tâm nữa, trở lại bàn làm việc và bắt đầu công việc. Khoảng nửa giờ sau, Giang Chiết gọi điện, bảo cô pha 2 ly cà phê mang vào văn phòng của Phong tổng. Khi tôi mang cà phê đến, tôi nhìn thấy Linh Tây đang ngồi trên đùi Phong Bảo. Hai người dường như đang hôn nhau. Sắc mặt tôi lập tức tái nhợt. Thấy tôi, Linh Tây vội vã đứng dậy khỏi đùi. Sắc mặt Phong Bảo trở nên vô cùng khó coi. Ai cho phép cô vào đây? Tôi siết chặt khay cà phê trong tay. Tôi đến để đưa cà phê cho anh. Được rồi. Một thư ký khác cũng vừa lúc bước vào. Cô làm vậy thật vô nghĩa. Tôi hiểu ý ngầm của anh ta. Anh ta nghĩ cô cố ý làm phiền cuộc gặp giữa Phong Bảo và Linh Tây, lấy cớ mang cà phê để xen vào giữa họ. Vẻ mặt của Phong Bảo cũng tỏ rõ anh nghĩ như vậy. Họ không cho tôi bất kỳ cơ hội giải thích nào. Thư ký kia lạnh giọng, làm ơn ra ngoài đi. Tay tôi run lên, khay cà phê trao đảo, nước cà phê nóng bắn ra, bỏng rát trên ngón tay cô. Nhưng tôi chỉ khẽ cắn môi, rồi quay người rời đi. Nhưng vừa bước được 2 bước, giọng Phong Bảo lạnh lùng vang lên, nếu còn có lần sau, cô không cần đến công ty nữa. Anh ấy sao không hề biết tôi đã nộp đơn từ chức? Dù không có chuyện này, tôi cũng sẽ sớm rời khỏi công ty. Cô biết rằng chẳng ai ở đây quan tâm đến tôi. Sau khi xử lý vết bỏng, tôi định quay lại làm việc, thì nghe thấy đồng nghiệp đang tám chuyện. Nghe nói bạn gái của Phong tổng đến công ty. Phong tổng có bạn gái rồi, cô ta là ai? Xinh đẹp không, xuất thân thế nào?
Nghe nói cô ta là con nhà hào môn, vừa đẹp vừa khí chất. Hai đồng nghiệp đang trò chuyện thì thấy tôi đứng dậy. Nhớ ra phải đi họp, vội vàng ngừng nói. Tôi giữ gương mặt bình thản, quay người rời khỏi văn phòng. Cùng hai đồng nghiệp đi về phòng họp thì nhìn thấy Linh Tây cùng 4 quản lý cấp cao đang bước về phía họ. Chỉ nghe Linh Tây nói với họ, cảm ơn các anh đã dẫn tôi tham quan công ty. Cô nói chuyện khách sáo, nhưng lại giống như đã là bà chủ. Mấy vị quản lý cũng mỉm cười phụ họa. Không thấy có gì bất thường, không cảm thấy gì sai cả. Thấy tôi và đồng nghiệp tiến lại, các quản lý lập tức cau mày. Đi đứng kiểu gì vậy, nếu đụng phải cô Lâm thì sao? Thật là không biết phép tắc gì cả. Hai đồng nghiệp của tôi vừa liếc nhìn Linh Tây, vừa nhanh chóng lùi lại, áp sát vào tường. Linh Tây cũng nhìn thấy tôi, nhưng ngay lập tức quay mặt đi, lạnh lùng. Cô ta rời đi dưới sự hộ tống của các quản lý. Hai đồng nghiệp của tôi thở phào nhẹ nhõm, rồi lại hào hứng bàn tán. Vừa rồi chắc là bạn gái của Phong tổng đúng không? Đẹp thật đấy, trên người toàn là hàng hiệu. Không hổ danh là con nhà hào môn. Họ vừa nói, lại quay sang hỏi tôi, cậu thấy sao? Tôi cười, thản nhiên đáp, đúng vậy, cô ta đúng là thiên kim hào môn. Thật ra, Linh Tây là con riêng của cha anh, năm tôi 8 tuổi, cha anh để bảo vệ Linh Tây và mẹ cô ta khỏi bị ức hiếp đã quyết định ly hôn với mẹ anh để cưới mẹ của Linh Tây. Sau ly hôn, cô ấy sống cùng mẹ, bà ngoại và cậu. Nghe nói để bù đắp cho tuổi thơ của Linh Tây, cha anh đã chi không ít để nuôi dưỡng và giáo dục cô ta. Từ một đứa con ngoài giá thú, Linh Tây giờ đây đã trở thành thiên kim hào môn danh giá. Tôi từng nghĩ rằng sau tuổi thơ, mình và Linh Tây sẽ không còn liên quan gì đến nhau, nhưng dường như ông trời đặc biệt ưu ái Linh Tây. Phong Bảo vừa gặp Linh Tây đã si mê cô ta, hoàn toàn đắm chìm trong tình yêu. Dù sao, tôi và Phong Bảo cũng sắp ly hôn. Phong Bảo yêu ai sau này cũng không liên quan đến tôi nữa. Tôi làm việc đến tận 9 giờ tối, khi công việc gần xong, điện thoại của tôi reo lên. Là bạn thân Sở Tử Lan uống say, gọi nhờ tôi đến nhà hàng đón về. Tôi nhanh chóng xử lý xong công việc, cầm chìa khóa xe và rời khỏi công ty. 20 phút sau, tôi đến bãi đỗ xe nhà hàng. Tôi vừa định đi về nhà hàng, thì thấy từ bãi đỗ xe bên kia, một bé gái bước ra. Nhìn khuôn mặt rõ ràng của cô bé, tôi bước chân nhất trí. Sao có thể? Chẳng lẽ hắn cũng về? Để xem sao, lần này chỉ là một thời gian ngắn về nước xử lý công việc. Không ngờ con gái lại đi theo về. Theo như anh ta thấy sáng nay. Điều này để đánh giá, cho đến bây giờ nói thế nào cũng đã trở lại một ngày thời gian, nhưng con gái tôi không gọi cho anh ấy từ đầu đến cuối, nói với anh ta về việc họ trở về. Nghĩ đến cái này, nhìn phía trước nhảy nhót vui vẻ kinh doanh nhỏ, tôi lặng lẽ đi theo. Khi đến góc sảnh, Lâm Tịch và mấy người bạn của Phong Bảo xuất hiện ở cuối hành lang. Tôi nghiêng người tránh đi. Sau đó nghe thấy con gái vui vẻ gọi một tiếng, dì cũng nhanh chóng chạy về phía trước, đập vào vòng tay của Linh Tây. Tôi đang ở trên ghế sofa bên cạnh, ngồi xuống với họ, sử dụng cây xanh và tựa lưng ghế để chặn cơ thể. Sau đó, tôi thấy con gái tôi nói chuyện với Linh Tây rất vui vẻ, còn ôm làm nũng. Dì nhớ cháu quá, nếu không phải mỗi ngày đều có thể gọi điện thoại, thì nhớ quá. Hình ảnh ấm áp và đẹp, như thể họ là hai mẹ con thật sự. Lâm Tây cũng vui vẻ sờ đầu cô gái, dì cũng rất nhớ con, đừng ở đây nữa, lên lầu ăn bánh đi. Tiếng bước chân xa dần, Mộc Thu lại đầu óc trống rỗng, rất lâu sau mới tỉnh lại. Im lặng bước vào thang máy, lên lầu giúp bạn bè xuống lầu, phòng ăn tối của Sở Tử Lan, cùng tầng với Phong Bảo. Tôi đỡ Sở Tử Lan vào thang máy. Bạn tốt của Tề Ngọc Minh bước chân dừng lại, người bên cạnh hỏi có chuyện gì vậy? Không sao, hình như tôi nhìn thấy một người quen. Cô gái vào thang máy mà không để ý đến họ. Tôi đưa Sở Tử Lan về nhà và ở lại qua đêm để chăm sóc cậu ấy. Sáng hôm sau, Sở Tử Lan tỉnh dậy, liền ôm lấy tôi, cảm ơn, tối qua thật sự phiền cậu. Hôm nào tớ mời cậu ăn cơm. Tôi vỗ nhẹ vào đầu cậu ấy. Dậy rửa mặt đi, bữa sáng sắp nguội rồi. Sở Tử Lan nghe lời, sau đó đi rửa mặt, ngồi xuống bàn ăn vừa nghịch điện thoại. Nhưng chưa được bao lâu, sắc mặt cậu ấy thay đổi. Phong Bảo đã về nước rồi sao? Đưa điện thoại cho tôi xem. Tôi liếc qua màn hình, là ảnh trên mạng xã hội tối qua họ đi dự tiệc. Ảnh chỉ ghi là tiệc sinh nhật, nhưng trong 9 tấm ảnh, 5 tấm là của Phong Bảo, đặc biệt là lúc cắt bánh sinh nhật. Hai người cùng nắm một con dao, cùng nhau cắt bánh. Rõ ràng bữa tiệc này là Phong Bảo chuẩn bị cho Linh Tây. Nhìn cảnh đó, tôi không khỏi nghĩ đến sinh nhật của tôi nửa tháng trước, lạnh lẽo và thờ ơ. Tôi cố gắng nở nụ cười gượng gạo, họ thế nào cũng chẳng liên quan đến tớ nữa. Tớ đã đề nghị ly hôn với Phong Bảo rồi. Sở Tử Lan nghe vậy, mắt tròn xoe, ngơ ngác. Vì cô ấy biết tôi yêu Phong Bảo đến nhường nào. Sao lại là người yêu cầu ly hôn? Đã xảy ra chuyện gì sao? Mộc Thu suy nghĩ một lúc rồi chỉ lắc đầu. Cũng không phải chuyện gì lớn, chỉ là thất vọng đủ rồi, bỗng nhiên cảm thấy mệt mỏi nên muốn ly hôn thôi. Sở Tử Lan hiểu rõ tính cách của tôi, khi tôi đã quyết định, sẽ không dễ dàng thay đổi. Nghĩ vậy, ôm tôi an ủi. Không sao, ly hôn cũng loại đàn ông tệ bạc đó không đáng. Sau bữa sáng, tôi đến công ty làm việc. Không ngờ lại vô tình gặp Phong Bảo. Vẫn như trước đây. Gương mặt Phong Bảo càng lạnh lùng hơn khi thấy cô.
chỉ liếc nhìn cô một cái rồi quay đi. Tôi cúi mặt, khẽ gọi, Phong tổng. Đợi Phong Bảo đi xa, cô mới bước vào công ty. Chiều hôm đó, cô thu dọn đồ đạc chuẩn bị tan ca đúng giờ thì một thư ký khác mang đến một tập tài liệu, bảo cô xử lý gấp. Nhưng chỉ cần liếc qua nội dung, tôi đã nhận ra tài liệu này không phải là khẩn cấp. Nếu là trước đây, tôi sẽ mỉm cười nhận lấy và sẽ hoàn thành nhanh chóng. Vì tôi luôn muốn duy trì quan hệ tốt với thư ký để có cơ hội gần gũi anh hơn, nhưng giờ đây, tôi đã quyết định ly hôn, còn bận tâm làm gì nữa. Huống hồ là thành viên này, hôm qua đã vu oan cho tôi không rộng lượng đến mức coi như chưa có chuyện gì. Việc này tôi sẽ không làm, tôi chuẩn bị tan làm rồi. Thư ký lập tức lạnh mặt. Thư ký Mộc, hãy nghiêm túc, nghĩ đây là nhà cô sao? Tôi xách túi, giọng điềm tĩnh. Nếu không hài lòng thì cứ sa thải tôi ngay tại đây. Thư ký nghẹn lời, không biết nói gì. Họ đều biết Mộc Thu đã nộp đơn từ chức. Sắc mặt ta tức giận đến tái xanh. Tôi quay đi, không bận tâm thêm. Và sáng hôm sau, Phong Uyển Nhi đang ăn sáng. Phong Bảo thông báo thủ tục nhập học đã hoàn tất. Sáng mai con đến trường báo danh. Phong Uyển Nhi cau mày. Bố ơi, mai bố có thể đưa con đến trường không? Phong Bảo lắc đầu. Bố không chắc có thời gian. Đôi mắt Phong Uyển Nhi sáng lên. Vậy con gọi cho dì Tây nhé. Nhờ dì Phong Bảo chưa kịp trả lời thì điện thoại đột ngột reo lên. Đột nhiên, điện thoại reo lên. Đầu dây bên kia là giọng của bà nội Phong Bảo. Đưa vợ và con gái về nhà cũ ăn tối nhé. Với bà nội, Phong Bảo rất ít khi từ chối. Vừa nói chuyện vừa bảo rằng tối nay sẽ về gặp bà cố. Rồi cầm điện thoại gọi cho tôi. Lúc này, tôi cũng đang ăn sáng. Thấy số của Phong Bảo hiện lên, tôi hơi khựng lại, không còn cảm giác mong chờ như trước, mà chỉ ngập ngừng vài giây rồi mới bắt máy. Bà nội bảo tối nay về nhà ăn tối, tối em về đón con đi cùng nhé. Tôi đồng ý ngay về chuyện ăn tối. Nhưng tôi không muốn về nhà của Phong Bảo, vì đón con cũng không chắc con gái sẽ vui. Nghĩ vậy, tôi bảo, để tài xế đưa con qua đó nhé, tôi sẽ lái xe đến sau khi tan làm. Phong Bảo hơi ngạc nhiên vì tôi luôn tự mình làm mọi việc, nhưng anh không nghĩ nhiều. Chỉ đáp, biết rồi, rồi cúp máy. Phong Uyển Nhi thấy vậy liền hỏi, mẹ sẽ cùng chúng ta về gặp bà? Phong Bảo gật đầu, xác nhận. Biết mẹ sẽ đi cùng. Phong Uyển Nhi cau mày, không phải cô bé không muốn gặp mẹ. Nhưng sau khi về nước, cô bé mới biết mẹ đã đi công tác. Ban đầu, cô bé nghĩ rằng mình sẽ có cơ hội gần gũi với dì Tây nhiều hơn, nhưng giờ mẹ đã trở lại. Cô bé không thể nhờ dì Tây đưa đến trường, và tối mai đi chơi thì sao? Mẹ chắc chắn sẽ không cho cô bé đi. Nghĩ đến đây, Phong Uyển Nhi quay sang Phong Bảo, nũng nịu, bố ơi, tối mai dì Tây coi đua xe, đừng nói cho mẹ. Nhận được lời hứa của Phong Bảo, Phong Uyển Nhi mới tối đó, tôi mang quà đến nhà cũ của Phong gia. Vừa thấy tôi, bà nội Phong Bảo lập tức tươi cười. Con đến rồi. Lại đây ngồi với bà nội nào. Trong căn nhà lớn này, chỉ có bà nội là cười với cô, rất vui vẻ và hạnh phúc. Còn những người khác thấy tôi, nụ cười trên mặt liền nhạt đi. Tôi để ý, nhưng cũng giả vờ như không thấy. Đưa quà đã chuẩn bị cho người rồi bước đến bên bà nội. Cháu chào bà nội. Bà nội cười rạng rỡ kéo tay tôi ngồi xuống. Sao lại gầy đi thế này? Hay là đang giảm cân? Hay Phong Bảo bắt nạt cháu không? Tôi lắc nhẹ, không đâu ạ. Chỉ là gần đây cháu bận rộn hơn suốt nửa tháng qua. Sau giờ làm, tôi luôn tập trung nghiên cứu, thường làm việc đến tận khuya mới chịu nghỉ ngơi. Bà nội còn chưa kịp nói thêm gì, thì Phong Bảo đã cười mỉa mai. Nói nghe ghê thật, người ngoài không biết, còn tưởng công việc của cô quan trọng lắm. Mẹ của Phong Bảo ngồi một bên lạnh lùng lên tiếng. Nếu cô thấy làm việc ở tập đoàn Phong Thị mệt mỏi, thì nghỉ đi cho xong. Dù sao cũng chẳng ai cầu xin cô đến đây làm việc. Bà nội không chịu nổi khi thấy người khác nói, định lên tiếng bảo vệ. Nhưng tôi đã lên tiếng trước, không cần đâu, tôi đã nộp đơn xin nghỉ việc rồi. Sau khi hoàn tất bàn giao, tôi sẽ rời khỏi tập đoàn Phong Thị. Lời nói vừa dứt, mẹ con anh ấy đều sững người. Bà nội nhíu mày, định nói gì đó, nhưng Phong Uyển Nhi bất ngờ reo lên và lao vào lòng Mộc Thu. Dù đã nửa tháng không liên lạc với mẹ, nhưng thấy mẹ, Phong Uyển Nhi vẫn rất vui vẻ. Tôi nhẹ nhàng ôm con gái vào lòng, nựng con gái. Lúc sau, anh ấy liếc nhìn, rồi lập tức quay đi. Sau đó chọn ngồi xuống chiếc ghế đơn cách xa cô. Phong Bách, em trai của anh, cũng vừa vào. Cậu nhún nhẹ một cái, thoải mái ngồi xuống ghế sofa. Mọi người đều đợi em sao? Phong Bảo tính tình trầm lặng, không nói nhiều, nhưng Phong Bách luôn là nguồn vui của gia đình, bố mẹ cũng luôn yêu thương cậu hơn. Cậu vừa về, gương mặt lạnh lùng của mẹ chồng ngay lập tức trở nên dịu dàng hơn, bà nội cũng vui vẻ hẳn lên. Không đợi thêm nữa, bà nội gọi người dọn cơm, bữa tối bắt đầu, mọi người vừa ăn vừa trò chuyện. Bầu không khí khá dễ chịu, tôi rất ít nói, lặng cái ăn cơm. Từ khi Phong Bảo vào đến giờ, đã hơn 10 phút trôi qua, hai người họ chưa nói với nhau lời nào. Nhưng mọi người trong gia đình đã quen với điều này. Đột nhiên, Phong Uyển Nhi nhìn tôi, mẹ ơi, con muốn ăn tôm. Tôi không từ chối. Cô đặt đũa xuống, chuẩn bị bóc tôm cho con, nhưng bà nội đột nhiên nhìn tay cô và khựng lại. Mộc Thu, nhẫn cưới câu hỏi của bà khiến mọi người đều nhìn về tay cô. Dù Phong Bảo luôn lạnh nhạt với cô sau khi kết hôn, nhưng tôi vẫn luôn đeo chiếc nhẫn cưới, chiếc nhẫn mà bà nội đã chuẩn bị cho chúng tôi. Ngược lại, Phong Bảo chưa bao giờ đeo nhẫn. Tôi bình tĩnh tiếp tục bóc tôm, trả lời, sáng nay đi vội, cháu để quên ở nhà rồi. Nhưng sự thật là, chiếc nhẫn đã được tôi bỏ vào phong bì cùng đơn ly hôn.
để lại trong phòng Phong Bảo. Bà nội nghe vậy chỉ mỉm cười, ra vậy à, không sao đâu, mọi người cũng không ai nhắc lại chuyện này nữa. Tối hôm đó, theo ý bà nội, cả nhà ở lại nhà cũ qua đêm. Phong Bảo cùng bà vào thư phòng nói chuyện công việc. Tôi đưa Phong Uyển Nhi lên phòng ngủ. Vừa nằm xuống, Phong Uyển Nhi rụt rè hỏi: "Mẹ ơi, sáng mai mẹ thực ra cô bé có vẻ nhượng bộ, để mẹ đi cùng đến trường ngày mai. Nhưng trong lòng vẫn muốn người đi cùng mình. Là dì Linh Tây, nên nếu mẹ bận thì tốt biết mấy." Tôi lắc đầu, không bận, sao thế con? Phong Uyển Nhi nghe vậy, thất vọng bĩu môi, không có gì đâu. Nếu mẹ có thời gian thì phải nói với dì về chuyện này. Phong Uyển Nhi lo rằng dì sẽ buồn nếu biết chuyện. Trong lòng cô bé cứ băn khoăn không biết nên nói sao cho phải. Tôi nhìn thấy, liền nhắc nhở, xem điện thoại một lát rồi ngủ nhé, không được xem lâu quá, biết chưa Phong Uyển Nhi? Nghe Mộc Thu nói nhiều lại càng bực bội. Mẹ ra ngoài đi, 9 giờ rưỡi con sẽ tự động tắt máy và đi ngủ. Tôi nghe vậy, chỉ nói, ngủ ngon, rồi rời khỏi phòng. Vừa ra ngoài, Phong Uyển Nhi lập tức khóa cửa lại. Tiếng khóa cửa vang lên, tôi đương nhiên nghe thấy. Tôi đoán rằng Phong Uyển Nhi muốn nói chuyện gì đó với Linh Tây, nhưng cô không nghĩ nhiều, cũng không muốn nghĩ, quay người về phòng mình. Cô bật đèn ngủ trên đầu giường, nằm xuống, chỉ vừa nằm xuống, cô đã nghe thấy tiếng bước chân của Phong Bảo đi vào phòng ngủ. Ngày trước, cô luôn chủ động đứng dậy giúp anh treo áo khoác lên, còn vui vẻ tìm quần áo ngủ cho anh. Nhưng bây giờ, cô không định bước xuống giường, chỉ lặng lẽ nhắm mắt lại. Phong Bảo luôn xem thường sự quan tâm của cô, nhưng giờ thấy cô lạnh nhạt, anh cũng cảm nhận được. Dù vậy, anh chỉ nghĩ cô đang giận dỗi nên không để tâm, cũng không cảm thấy khó chịu. Thủ tục nhập học của con đã xong. Sáng mai em đưa con đến trường nhé. Tôi nhàn nhạt đáp lại, tôi biết rồi. Phong Bảo cũng không nói thêm. Anh xoay người vào phòng thay đồ, tôi nhìn theo bóng lưng anh. Trong lòng có chút muốn hỏi, khi nào ly hôn, nhưng rồi tôi lại nghĩ. Phong Bảo bận rộn nhiều việc. Với tính cách của anh, nếu đã hoàn tất thủ tục ly hôn, thì chắc chắn sẽ tự liên lạc với cô. Dù sao Phong Bảo mới là người muốn ly hôn hơn. Cũng vì lý do này, Mộc Thu chọn cách im lặng chờ đợi. Đúng lúc đó, điện thoại Phong Bảo reo lên. Anh nhẹ nhàng nghe máy, giọng điệu dịu dàng. Mộc Thu biết người gọi điện là Linh Tây. Ngay sau đó, Phong Bảo vội vàng, tôi sẽ đến ngay. Anh quay người, không ngoái đầu lại, vội vã rời khỏi phòng. Không lâu sau, tiếng xe vang lên. Tôi chỉ lặng lẽ nhắm mắt, tắt đèn và ngủ. Sáng hôm sau, hơn 6 giờ, tôi tỉnh dậy, trong phòng chỉ còn mình tôi, nhưng tôi đã không còn bận tâm, vẻ mặt bình thản. Tôi nhìn đồng hồ, biết rằng con vẫn chưa dậy. Tôi gõ cửa gọi con, phải một lúc sau con bé mới mở cửa. Mẹ gõ cửa làm gì lớn thế, đau đầu quá. Tôi không nổi giận, chỉ bình tĩnh nói, chỗ này cách trường xa lắm, nếu không dậy ngay thì sẽ muộn đó. Vì không phải Linh Tây đưa đi học, con nó chẳng muốn đi chút nào. Nhưng con cũng biết mình không thể làm nũng, nên đành bực bội nói, con biết rồi. Rồi nhìn sang nói, mẹ giúp con bóp kem đánh răng. Tôi gật đầu, quay vào phòng tắm. Trong khi tôi đang chuẩn bị, Phong Uyển Nhi tranh thủ lấy điện thoại nhắn tin chào buổi sáng cho Linh Tây, sau đó mới vào phòng tắm, nói câu chào buổi sáng rồi bắt đầu đánh răng. Thấy sắp đánh răng xong, tôi đã chuẩn bị khăn nóng để lau mặt cho con, nhẹ nhàng lau sạch mặt cho con, sau đó mở tủ quần áo. Hôm nay con muốn mặc bộ nào đây? Phong Uyển Nhi đẩy cô ra ngoài, mẹ, con tự thay được, mẹ ra ngoài đi. Sau khi cô ra ngoài, Phong Uyển Nhi liền mở tủ, lấy bộ đồ mà đã mang từ nhà hôm qua. Đó là bộ đồ dằn di cực ngầu mà Linh Tây đã chọn sẵn. Hôm nay nhất định sẽ mặc nó để cổ vũ cho dì. Nghĩ đến dì, cô bé lại nhìn điện thoại, nhưng không thấy dì ấy trả lời tin nhắn. Phong Uyển Nhi nhíu mày. Lẽ nào dì ấy giận rồi sao? Nghĩ vậy, Phong Uyển Nhi vội nhắn tin xin lỗi dì, nhưng dì vẫn không trả lời. Tôi thu dọn đồ đạc xong. Con chuẩn bị xong chưa? Xuống ăn sáng thôi. Đối mặt với lời nhắc nhở của mẹ, con bé nhăn nhó. Biết rồi, mẹ đừng nói nữa được không? Phiền quá đi. Nói xong, cô bé giận dỗi xách cặp xuống lầu, tôi theo sau, không nói gì thêm. Nhưng tôi nhận ra bộ quần áo con mặc, rất quen thuộc. Nhưng tôi không hỏi, vẫn giữ vẻ tự nhiên, xuống ăn sáng cùng con. Khi chuẩn bị ra ngoài, con phát hiện quên đồ. Vội chạy lên lầu lấy, đối mặt với lời nhắc nhở của mẹ ngồi dưới lầu. Bỗng nhiên điện thoại con sáng lên. Hiển thị tin nhắn từ chào bé yêu. Sắc mặt tôi khựng lại, dù Phong Uyển Nhi còn nhỏ, nhưng từ khi cậu có điện thoại, tôi luôn tôn trọng quyền riêng tư của con, chưa bao giờ xem trộm tin nhắn của con. Nhưng khi thấy tin nhắn từ Linh Tây, tôi do dự rồi cầm điện thoại lên, và hiểu tại sao con lại nổi cáu với mình dạo này. Tôi nhanh chóng lướt qua tin nhắn của con, thấy con mỗi ngày đều nhắn chào buổi sáng và trò chuyện cả hai nhắn tin suốt. Nghe thấy tiếng bước chân, tôi nhanh chóng đặt lại điện thoại, con cầm điện thoại lên, nhìn thấy tin nhắn, liền vui vẻ mỉm cười. Lên xe, con ngồi ghế sau, bắt đầu nhắn tin với Lăng Hy, thỉnh thoảng liếc nhìn mẹ. Nhưng, thấy mẹ chỉ tập trung lái xe. Vì trường học xa, trò chuyện được hơn nửa tiếng,
rồi cuộc trò chuyện cũng dừng lại, lúc này con có tâm trạng đã khá hơn. Chiều nay mẹ có rảnh không? Tôi không quay lại, dạo này bận nhiều việc. Không rảnh. Sao con thế? Cười vui vẻ, không có gì. Nếu mẹ không rảnh chiều nay, vậy tan học xong, con có thể trực tiếp đi tìm dì rồi. Đưa con đến trường xong, tôi quay lại tập đoàn Phong Thị làm việc. Vừa đến nơi, Giang Chiết đã dẫn một người đến chỗ cô. Đây là Từ Tuyết Na, sau này cô ấy sẽ thay thế vị trí này. Từ Tuyết Na có vẻ ngoài xinh đẹp, toàn thân là hàng hiệu. Cô ấy nhìn tôi, mắt sáng lên, thấy tôi có khí chất trong trẻo, thanh nhã, trong ánh mắt có chút ngưỡng mộ nhưng không thể hiện ra. Thay vào đó, cô ấy nhiệt tình đưa tay ra giới thiệu, "Chị Mộc Thu, em chào là chị. Từ Tuyết Na, những ngày tới mong chị chỉ bảo nhiều." Tôi lịch sự bắt tay với cô ấy. "Em tốt nghiệp đại học tháng 6 vừa rồi hoàn thành bậc thạc sĩ, chị tốt nghiệp trường nào vậy?" Tôi khẽ sững lại. Hóa ra Từ Tuyết Na có thể không có nhiều kinh nghiệm làm việc. Liệu cô ấy có thể đảm nhận vị trí này không? Nhưng có lẽ Từ Tuyết Na có điểm mạnh riêng của mình. Nghĩ vậy, tôi nhẹ nhàng cắt ngang câu chuyện. "Từ tiểu thư, chút nữa còn chúng ta nên tập trung vào công việc trước." Từ Tuyết Na tinh nghịch bật cười. "Chị xem em này, suýt quên mất. Vậy chúng ta tập trung vào công việc sau một ngày tiếp xúc." Tôi phát hiện Từ Tuyết Na tính cách hoạt bát, giỏi giao tiếp, năng lực làm việc cũng rất tốt. Đến tối hơn 6 giờ, tôi định tan ca về nhà. Từ Tuyết Na liền đề nghị mời cô đi ăn tối. "Cảm ơn chị đã chỉ dẫn em hôm nay, đó là nhiệm vụ của chị thôi, em không cần khách sáo." Em ấy còn muốn thuyết phục cô, thì điện thoại của tôi đổ chuông. Là cuộc gọi từ mẹ chồng. Vừa nhìn thấy tên, tôi nghĩ mình nhìn bình thường, mẹ luôn hờ hững với tôi. Những năm qua, số lần bà ấy liên lạc chỉ đếm trên đầu ngón tay. Tôi ngạc nhiên bắt máy. Phong Bách gần đây đang lén lút đua xe. Tôi không yên tâm, sẽ gửi địa chỉ cho cô đến đó đưa nó về cho tôi. Mẹ không nói thêm lời nào. Ra lệnh xong liền cúp máy. Vài giây sau, tôi nhận được địa chỉ. Chuẩn bị đồ. Tìm cậu ấy về. Chào tạm biệt Từ Tuyết Na. Tôi mất hơn 1 tiếng để đến được địa điểm, trường đua rất lớn. Buổi tối lại có rất đông người. Gọi điện cho Phong Bách nhưng không ai bắt máy, tôi phải tìm gần 20 mới phút thấy được cậu ấy. Thấy tôi, Phong Bách vô cùng ngạc nhiên. "Chị dâu sao chị lại ở đây?" Tôi nói rõ lý do mình đến, Phong Bách lập tức giơ tay "Em chỉ đến xem nữ thần quyến rũ, xem xong em sẽ về ngay. Em hứa sẽ không gây rối. Vậy nên chị đừng lo, chị về." Tôi định nói thêm điều gì đó, thì đám đông phía trước bắt đầu hò hét gọi tên nữ thần. Phong Bách không thể kiềm chế, phấn khích hét theo đám đông, còn lấy ống nhòm ra chăm chú nhìn về phía vạch xuất phát. Tôi ngạc nhiên hỏi: "Em từ khi nào lại thích đua xe vậy? Trước đây em không thích vì chưa gặp nữ thần thôi, chị biết không, nữ thần của em xinh đẹp lắm." Vừa nói, Phong Bách vừa đưa ống nhòm cho tôi. "Chị dâu, mau nhìn đi, số 38, mặc bộ đồ đua màu đỏ đó." Tôi miễn cưỡng nhận lấy. Nhưng vừa nhìn qua ống kính, cô lập tức sững người. Linh Tây chính là nữ thần quyến rũ. Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè.